Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ hai cái công thức làm bánh bò bông, hay còn gọi là bánh phát tài, bánh cúng khai trương. Rất là dễ làm, bánh thì nở bông xốp nè, mềm và có cái hương thơm đặc trưng của bánh bò. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Ở đây thì mình chuẩn bị nguyên liệu nè. Thì mình có đầu tiên là 150g bột gạo, thì các bạn dùng loại nào cũng được nha. Tiếp theo là 150g bột mì hay là bột mì đa dụng cũng được. Và mình dùng ở đây là 180g đường, chút xíu muối, vani, 1 muỗng cà phê men khô, thì mình dùng men này các bạn tìm mua trong chợ, 1 muỗng canh bột nở, 350ml nước cốt dừa ha, và nước cốt dừa này các bạn để nhiệt độ phòng. Đây là hai loại bột mình dùng. Nếu mà không có cái loại bột mì này thì các bạn dùng bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 8. Rồi bây giờ mình sẽ pha bột. Mình cho hết chén bột gạo, 1 chén bột mì vô trong cái thau, 1 muỗng cà phê men. Bột nở thì các bạn lường 1 muỗng không có dung nha, 1 muỗng vừa thôi. Cho muối vô luôn. Mình sẽ cho 1 ống vani vô cho nó thơm bột. Đường này thì mình sẽ cho vô luôn nha, tại vì men này men ngọt nên không có cần phải cho đường sau. Trộn sơ cái. Men ngọt thì các bạn phải trộn đường chung thì men nó mới kích hoạt được. Cho hết nước cốt dừa mình chuẩn bị vô. Nước cốt dừa này các bạn có thể nấu ấm lên hoặc là mình để nhiệt độ phòng cũng được, nhưng mà không có được lạnh nha, nếu lạnh thì bột nó không có nở. Trộn đều lên nha. Đối với cái bánh bò bông thì mình không có cần nhồi bột, mình chỉ cần trộn cho bột nó tan đều. Rồi mình sẽ gây lại để cho bảo đảm nó mịn á, nó không có bị lợn cợn, tại vì bột nó cũng khó tan, cái lượng nước mình cũng sệt á. Rồi xong rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đậy lại nha. Bánh bò bông rất là dễ làm, không có cần nhồi, cũng không có cực công nhiều nữa. Và mình sẽ ủ từ 1 tiếng cho đến 1,5 tiếng đồng hồ tùy theo nhiệt độ. Đây là phần bột mình đã ủ được 1,5 tiếng đồng hồ, tại vì mấy hôm nay trời cũng không có được nắng á. Nếu mà nhiệt độ nóng thì các bạn ủ từ 45 phút cho đến 1 tiếng là nó nở ra. Khi nào mà mình thấy bột nó nở lên nhiều gấp đôi và có bong bóng nhiều vậy là được nè. Mình sẽ trộn đều lên. Sẽ chia bột ra làm 2 phần. Mình sẽ cho vào đây là vài giọt màu thực phẩm nha. Mình dùng màu lá cẩm á. Nếu như mà các bạn không thích dùng màu thực phẩm á, thì mình nấu nước lá cẩm rồi mình cho vô lúc ban đầu khi mà mình ủ bột. Tiếp theo là màu vàng. Rồi mình cũng trộn đều lên. Nếu như dùng màu tự nhiên thì mình bớt cái nước cốt dừa lại. Ở đây thì mình dùng những cái khuôn giấy nè, cho vô trong cái chén để cố định cái khuôn. Rồi các bạn sẽ khuấy bột đều lên. Mình gót vô khuôn. Gót vô khuôn xong rồi thì mình sẽ dùng cái mũi dao á, mình thấm vào giấm và gạch cái chữ thập lên trên cái mặt bánh để cho cái bánh của mình nó nở ra 4 cánh á. Nếu không có giấm thì các bạn dùng chanh nha. Và gạch đều thì bánh của mình nó nở tốt. Rồi mình gạch hết luôn. Xong rồi các bạn sẽ chất vô trong xửng hấp. Mình nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi rồi hãy cho bánh vô. Khi nước sôi thì các bạn cho bánh vô mình hấp với lửa lớn nha. Hấp bánh bò muốn nở tốt thì các bạn phải để lửa thiệt là lớn luôn. Mình sẽ hấp trong vòng 15 phút. Đúng 15 phút thì mình tắt bếp luôn. Mở nắp ra từ từ ha, để bánh không có bị sốc nhiệt. Thì bánh nó nở đều, nó không bị chai trở lại. Rất là thơm luôn. Wow, cái bánh của mình nở bung cao nè. Lấy bánh ra nha. Hồi nãy mình có màu hồng mà bây giờ nó thành màu vàng hết trơn rồi. Chắc có lẽ là do là mình cho bột nở vô trước và để thời gian ủ hơi lâu á, nên bột nó thành màu vàng. Nhưng mà bánh nở rất là tốt luôn. Thì một hồi mình sẽ làm thêm một cách nữa. Cái cách giống vậy nhưng mà với bột gạo. Và mình cho bột nở vô sau nha. Bây giờ thì mình sẽ thử cái bánh này. Cái bánh nào nó cũng nở rất là tốt hết trơn á. Các bạn có cho giấm lên trên mặt á thì cái bánh nó nở bung. Xung quanh nó cũng bung nữa.
nở ngon nè. Bánh mà bị chai có nghĩa là các bạn ủ bột chưa tới, và cầm lên nó nặng tay là bánh chưa có đạt. Hấp thì phải hấp với lửa lớn. Mình nhớ phủ khăn để hơi nước không có lọt xuống bánh, để cho bánh nó không có bị chai. Bánh rất là ngon ha, bánh nở đều, rất là mềm ngon luôn. Béo nước cốt dừa nè, thơm mùi men đặc trưng của bánh bò. Cái bánh nó ngon lắm các bạn, nó xốp và nó mềm tay nữa. Nhìn nó giống hệt như cái bánh bông lan vậy đó. Các bạn có pha thêm bột mì thì bột của mình nó sẽ xốp mềm hơn. Và mình sẽ làm thêm một cách với bột gạo nữa, không có dùng bột mì nha, chỉ dùng bột gạo không thôi à. Thì cái bánh nó sẽ có cái độ hơi dai. Và đây là 200g bột gạo nè, mình đã ủ giống như công thức vậy đó. Các bạn cũng ủ cho nó nở rồi mình trộn đều lên. Bây giờ mình sẽ chia làm 2 phần. Một phần thì mình cho màu lá cẩm, cho vào vài giọt thôi, rồi trộn đều lên ha. Này thì mình cũng cho màu vàng. Đối với cái bánh bò bông phát tài á, thì các bạn dùng 2 màu thôi, vàng và hồng thôi. Và cũng hấp khuôn nóng. Lần này thì mình dùng cái khuôn silicon chịu nhiệt ha, mình không có dùng khuôn giấy nữa. Và nhớ là nước phải đang sôi. Khuôn nóng thì mình sẽ cho bánh vô, lót cho nó đầy luôn. Tiếp tục màu vàng cũng vậy. Rồi cũng là nước giấm, mình cũng gạch chữ thập nha. Lần này thì mình sẽ chừa lại hai cái bánh màu vàng đi, mình sẽ không gạch. Rồi cho bánh vô hấp và cũng để lửa lớn nhất. Rồi thì mình sẽ hấp 13 phút thôi. Đúng 13 phút thì mình tắt bếp luôn, vì cái khuôn này nó nhỏ hơn cái khuôn hồi nãy á. Wow, cái bánh của mình nó nở nè, nhìn ngon ha. Nó nở bung cánh ra luôn. Và nó còn có màu hồng nè các bạn, là do mình cho bột nở vô sau. Còn cái khung này á, thì mình không có gạch nè, nó nở mình không có cánh. Bây giờ sẽ tháo bánh ra nha. Mình sẽ ăn thử cái bánh với bột gạo truyền thống nè, không có bột mì. Bánh cũng nhẹ tên luôn, và bên mặt á, thì nó xốp. Cái bánh này nó nở thấy cưng luôn nè các bạn, nó nước bung ra luôn, nhìn hấp dẫn quá. Rất là xốp mềm, và nó có cái độ dai, chứ nó không có mềm xốp như là cái bánh với bột mì hồi nãy. Bánh bột gạo thì nó dai hơn. Và đối với bánh bột gạo này, khi mà các bạn để nguội nó sẽ bị cứng. Còn cái bánh với bột mì thì khi mình để nguội nó vẫn mềm. Chúc các bạn ngon miệng với 2 cách làm bánh bò của mình nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và chia sẻ những video của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.